welcome back to our channels of Zoe and Go. Okay, so here's come the final Warriors Women Fighters. I'm so excited for it. So I think we should just jump straight into it. So the first mission we have here is called Must Have Scenes. And as like I heard from the Kang Kwat Sung Han Bin, like the MC, he said that's like they will rearrange the theme song for each group, and like how to say, like they would, like each group will involve some like memorable moments of their journey of their street woman fighter journey. So okay, let's check it out. The first one will be các bạn người Việt ơi. Nhiệm vụ đầu tiên mà chúng mình sẽ có tên là Must Have Scenes, ok? Và nói chung là nhiệm vụ lần này ở trong cái mission này thì mỗi team sẽ có là biến tấu lại cái theme song và và đưa những cái khoảnh khắc đáng nhớ trong cả cái hành trình tham gia cái cuộc thi này. Yeah. Và the first team we have is AG Squad. Today tôi có món đồ Okay, let's go. Let's see. 1, 2, 3, go. Team đầu tiên là AG Squad nha. With strong women like posing. What? Why do they wear yellow? Oh, like Cam RS Tokyo. Tức là họ đang tái hiện lại cái cảnh của về RS Tokyo. Okay, so like they this is like the elimination battle between AG Squad and RS Tokyo. Okay. Okay, we have some prop here. Hơi bừa à? Đạo cụ bị hơi bừa một tí. And they have swords now. Là có cả kiếm luôn. Quần áo đẹp nhỉ? They outfits look so good. Alia, she is definitely a superstar. Kiểu mỗi lần Alia bước lên là kiểu sẽ siêu tỏa sáng ấy. Bài này hợp với mọi người nhỉ? This song suits them really well. Cái đi. Okay. What do you think? Về đạo cụ đi, rồi có sử dụng đến 2 cái đạo cụ, nên thấy sử dụng cũng ok. Không Thật ra thì mình thấy cái không phải là kiểu cũng tận dụng hết mà đúng không? Tận dụng hết cỡ đi chứ. với lại đặc biệt nhá, là mấy cái thanh kiếm, mấy cái đạo cụ kiếm ấy, không bị fail. Đấy dễ fail lắm. Cũng đúng. Em ném một cái là fail là yeah, true, like, yeah. So I think I agree that they're used to like the props pretty well, but like cái kiếm thì ok nhá. Like the sword, right? Sword. Yeah, it's good, but like how about like cái khăn, cái dây thì sao? Kiểu tức là thật ra là nó cũng khá là ok cái đoạn mà kiểu cái đoạn nhưng mà kéo hơi ít không nhỉ? Cái đoạn đấu với RS Tokyo cũng hơi ngắn, hơi vụ một tí. Chắc đấy là ý đồ của mọi người thôi, chứ kiểu mang cả một cái trận đấu kiểu tái hiện lại như thế mà cả bài ấy thì nó cũng hơi kỳ. Ok, chắc mình xỉa để cái anh thấy cái đoạn này không? Cái đoạn mà kéo khăn như vậy là cũng là một cái đội hình dáng như thế. Trong cái phần K-pop mission là mọi người làm một động tác khác rồi đúng không? Là mọi người làm động tác khác khăn view. It's kind of cool. Like là một cái formation cũ nhưng mà được sáng tạo theo một cái động tác khác, một cái key moment khác. Ok, thử xem làm được đấy nhá. Đây là cái chút nào. I think this performance is still like really AG Squad coded. Kiểu đây là một cái màn trình diễn rất đậm chất của AG Squad ấy. Like really strong women. AG Squad. Energy. AG Hunter. AG Hunter. Choose your hunter. Choose your hunter. Oh, you game ha? Oh, like a game, like a video game. It's cool. Wow. Anh thích bộ quần áo của bà ấy quá, của bà đấy có tỷ nhỉ? Tự nhiên quên rồi. Và Vanessa. Yeah, wow, that's so good.
cái hơi bẩn nhỉ, cái cởi áo đấy hơi bẩn một tí, cảm giác hơi kiểu, ý bảo là kiểu nếu mà muốn đi fit ấy, cảm giác nên có một cái gì đấy để kiểu bên này thật sự kiểu bị kiểu đi fit hẳn ấy, nhưng mà không có cái Nên đấy, cởi áo ra chứ cái kiểu nó nên nó hơi bị vụn, làm mình cảm giác hơi bị vụn đấy. vận chuyển đấy trông không sạch lắm. That I don't know why, but that looks so special and satisfying. Em thích đoạn này quá. Hợp nhạc này hơi bị thừa, mà đoạn ở cái âm mà thanh ấy nó hơi bị thừa, cảm giác đoạn này bị thừa đúng đội không? hình xếp không Không được chặt lắm, không nó hơi không đều nhau, không even. sạch lắm. Like the formation is really not even. See, like Yeah. they're odd space. Chỗ rộng, chỗ hẹp. Anh vẫn cảm giác là cái đoạn dùng khăn đấy nó hơi vụn, nó vẫn có hơi vụn một tí, mà nó hơi bị bẩn này, hiểu không? Nhưng mà kiếm thì mọi người xử lý ok. Hey, let's go. Formation mọi người không có gì đặc biệt lắm nha, kiểu chủ yếu là lai vẫn như bình thường. So good. He's crazy. Khỏe thật đấy. Mọi người chọn là cái đoạn xa đấy, mọi người chơi với biểu cảm gương mặt. So like for Đoạn này xoay đoạn này cảm giác vẫn căng hơn nhỉ? Đoạn này xoay cảm giác nó phải như nào ấy, vung kiếm mình nào đó. Thật ra chậm, cái anh không có vấn đề với việc tempo chậm nhá, nhưng mà maybe kiểu chị, nếu mà kiểu cái chị là người kiểu không nhỉ, như mọi người cảm giác là cái biên độ nó có thể rộng hơn ấy. Cảm giác chị có thể bung những người khác ấy. Okay, so like for the sas like the chorus part, they lean more on the facial expressions more than the movement ha. Tức là kiểu cái đoạn đấy mọi người kiểu chọn chơi cái mặt hơn ở mọi người. Overall anh thấy đây một bài vẫn khá là tốt đấy, nó vừa đang mang đậm màu sắc của AG Squad mà nó vẫn mới ít về kiểu về tạo hình, xong là kiểu cái việc mọi người chơi đạo cụ một cách kiểu xuyên suốt ấy, mới mà nó thực sự quá là respect con bé Alia. thật sự là bias từ đầu chương trình đến bây giờ, từ khi tôi biết nó đến bây giờ. Ôi giời, con bé nó bị điên hay gì. Okay, so overall like I like their performance now. I think they handle it really well. Mình khá là thích của AG Squad nha. The next team. Who is that? Motive. What's up, Mo? What's your motive? What's your motive? Motive Crew. Tức là cái bass thì vẫn là cái bài theme song đấy, nhưng mà biến tấu đi. Also like they have like a slow pace song. Mọi người có một bài hát khá là chậm. Ôi trời, yêu vãi. Nhưng quần áo hơi ấy nhỉ, quần áo hơi chìm nhỉ. Nhưng mà có vẻ là mọi người định chọn bộ quần áo này vì nội dung ấy. Nội dung kiểu là chắc là sống khó khăn gì đấy, nhưng mà mình vẫn luôn tươi cười chẳng vậy. I guess. Không biết mọi người cởi áo ra không nhỉ? Kiểu ý bảo là kiểu lúc đầu mặc, nếu mà bộ này không thì cảm giác hơi phí. Đoạn đấy ở trong K-pop Mission ấy. I remember it. Hey, Miss Cầu Thi Queen.
Hay quá. So like this is like kind of a feel good song, huh? Aww, cute. Ôi nhưng mà thương mọi người quá vì vào bài này. Cảm giác bài này hơn. Hình như là kiểu nó mix lại bài ấy rồi mà, nó mix lại cái theme song thôi mà. Cái theme song của bài này là cái bass là của cái bài này, xong rồi Theo cảm giác mix lại rồi. cảm giác bài này nó vẫn chưa đủ hip hop ấy, nó hơi kiểu bị nhẹ ấy. Mặc dù nó đúng là nó hợp với motif về việc đấy là nó có màu sắc khá là kiểu tươi sáng, kiểu Cái concept chủ đề của nhóm này từ đầu chương trình đến giờ nó sẽ kiểu nó cũng khá là tươi sáng kiểu union và mọi người được kết đồ này kia. yeah. So like Nhưng mà tại sự ấy là từ đầu chương trình đến bây giờ em thật sự là không cảm thấy được cái quần áo của cái đội này nó có cái gì đấy đặc sắc đâu. về Quần mặt áo nó kiểu nó ok, tôi sẽ đi như một buổi đi tập bình thường. thôi tập trung vào nhảy đi, nói chuyện về nhảy đi, đừng có quần áo nữa. Không phải ngồi lại Like but I mean like I still think they did a great job because like they give it they give it the groove, like the grooving. the foundation of hip hop. Not only that, not only the foundation, but like their grooving and their spirit. Like you can feel freedom, right? Like you can feel like really free when you watching them, when you watch them then when you watch them dancing. Like you can feel the freedom, like the grooving. I think I need a second watch. I think I need a second watch. Okay. Okay. Motive second time. What's your motive? What's your motive? Motive Crew. Hey. Hey. That part is really good. Hey. This is so good ấy, cái đoạn này này. Sáng tạo vãi. I don't know why but it looks so great. Hey. I love her so much. Like she's look exactly like a goddess. Kiểu như một nữ thần luôn ấy. Thả mạnh. Okay, acting. This is the kind of like lúc nãy hình như chị Mali cũng bảo phần đấy là phần đấu với Honey J đúng không? Xong rồi group của chị hay phải? This anh nhớ phần này ở trong K-pop Mission này. Có thì mọi người cởi áo đấy nhở? Để kiểu thay đổi cái không khí ấy. Kiểu nó upbeat hơn rồi ấy. That move is quirky. I love it. Really really catchy. Ôi hay vãi, cái đoạn này hay vãi. Cái đoạn đập này đấy. Only motive and think of those moves. Đấy. Rất là Thật ra ok chứ, bài này ok đấy chứ. First of all, like this team, I have said again and again, but like they are so unique because they are like a hip hop group, like really hip hop group. But they really, how to say, they dance really in sync ấy. Kiểu tức là mọi người rất đều nhau ấy. Mặc dù những động tác của mọi người kiểu nó rất là gần với foundation và nó rất flowy, nhưng mà kiểu mọi người dance so in sync and so precisely. And I think like it took a lot of time and took a lot of time and effort for them to do that. Kiểu tức là mọi người phải nhảy với nhau rất nhiều và dành rất nhiều thời gian thì mới chuốt nó đều được như thế, bởi vì động tác toàn là kiểu xong toàn kiểu mấy cái này làm sao mà đều nhau được, nó đâu phải động tác chắc như này đâu, nên là giỏi vãi đỉnh vãi. Nhưng mà anh nghĩ bài này thật ra cũng là một bài thể hiện khá tốt năng lượng của nhóm nhỉ, kiểu mình thấy được màu sắc của motif trong con bài nhảy ấy. các bạn từ đầu đến giờ thể hiện màu, cái việc thể hiện màu của nhóm thì motive làm vẫn tốt. Làm đấy tốt từ đầu đến giờ.
xem rất là thoải mái. Mà thật ra bài này cũng có nhiều điểm nhấn mà, rất nhiều điểm nhấn, ví dụ như đoạn kiểu của Low Justice kiểu quay một cái như này xong mấy cái đoạn của mấy chị kiểu tất cả những động tác đấy đều nhìn nó đều không bị máy móc mà trông nhìn nó lại rất rất dễ vào đầu ấy. I think uầy, căng nhở, nhưng cảm đang chưa biết giữa đội này với AG Squad sẽ chọn đội nào. Thôi xem nốt đội thứ 3 đi xong rồi tính tiếp. Good job, well done. Wow, đội thứ 3 giúp mình đi. Wow, champion, mày hát là champion luôn à. Osaka OG Gang. What is the concept? Gang Spirit, Queen's Move, Queen's Move, Osaka Ojo Gang. Osaka Ojo Gang. Motorbike. Oh my god, the Rất là concept. Osaka luôn ấy. Oh my god, the concept is so good. Hợp nhờ, concept hợp nhờ. Quá đỉnh. Đỉnh lại. Ê đúng là team song rồi này. À đây trong K-pop Mission có một cái đoạn cũng hơi đi như thế. Sôi. Applause. Ooh, K-pop Mission right? Ngày nay cũng có nghe chị nhắc đến cái đoạn đấy. Cái đoạn ở trong K-pop Mission ấy. Kiểu chị đã phải rất cực khổ để cosplay được cái đoạn đấy. Miami. Wow, xinh lại. Mega cool. Ê, Sợ. Bay. có cái lúc cầm giấy đứa nào bảo là chứ canh nhảy tệ nhất đấy. Đấy. Cái đoạn Throwback memory vãi chưởng. rank mission này. Ôi tôi cũng thích cái vòng cuối trông nhìn như các anh Ấn Độ ấy. Ôi biết mấy cái vòng của mấy anh Ấn Độ không? Giống vãi. Em có thích bài này không? Hỏi là sao nhỉ? Cũng đấy. Nhưng mà Tôi đang không tôi đang cảm thấy là các chị có một chút gì đấy hơi không được thoải mái lắm, hơi bị gồng một chút. Cảm giác không phải mọi người không thoải mái nhưng mà cảm giác được cái năng lượng của bài mọi người build nó, tức là mọi người không bị xuống năng lượng luôn, nhưng mà cảm giác là mọi người xuống năng lượng đâu cũng không lên hẳn nhờ. Cảm giác tức là năng lượng của bạn nó không lên hẳn nên là kiểu từ đầu đến cuối nó mạnh nên là kiểu thì cảm giác không có điểm nhấn lắm. Cảm giác đấy là đầu tiên xem. Và về concept các thứ thì đây được support với cả họ làm rất tốt về mặt kiểu throwback các cái moment nhờ. Cảm giác nó throwback và kiểu nó rất tự nhiên, nhiều moment luôn. nó nhiều mà nó tự nhiên ấy. Mình thấy họ làm tốt hơn bên bên AG Squad. Cái moment nào cũng đều iconic đã nhớ rồi. Làm rất dễ nhớ. Ok, lại một lần nữa đi, second time. Lần này xem có. Look at me, look at this, I have pineapple juice. Gang Spirit, Queen's Move, Queen's Move. Osaka Ojo Gang. Ê đoạn này giống Good Boy mà. Cái kiểu hơi tích ấy, giống mà. Ha. Ui mọi người lại thấy bài choreo mọi người rất để ý luôn ấy. Kiểu mọi người thấy thật sự throwback luôn ấy. Cái tay đấy hơi ấy nhá. Cái tay chưa nhìn hơi. Thấy không? Cảm giác nó không đều nhau ấy. Hai người không đều, không được đều ấy. Đấy, không đều ấy. Nhìn nó hơi bị rối, hơi bị messy một tí. Cái formation that Đoạn này cũng giống cái đoạn trong K-pop Mission này. Kyoka. Hana, let's go. Okay, we have two of them. Yeah. We have football here. Cảm giác đoạn football này anh muốn bay hơn một tí thay vì là cảm giác nặng như này. Đúng không? Em thấy nặng không? Nó nhanh mà. Nó nhanh không thể nào mà kiểu bay nhiều mà. Không, anh thấy không phải vậy. Là nhanh mà. Ý vào là cái vừa lên cái đi chạy luôn này. Cái ý vào là một cái lựa chọn của mọi người ấy, kiểu nó mạnh ấy.
Trời ơi. Đây. Another key moment. Nhưng bài bài này đậm chất choreo nhỉ? Không mạnh hẳn, không thiên hẳn về hip hop nhiều ấy. Như mấy bài gần đây. Ê, cái này ở đâu nhìn quen đã. I don't like the ending pose. I have to repeat that. Mình phải nói là đó, mình không thích cái đằng pose skate này. Anh nghĩ là không, bài này nó khá là trực diện và đơn giản, nên là nó sau khi xem lại cả hai lần thì anh thấy những cái mà mình muốn nói mình cũng nói trong lần đầu ấy. Nhưng mà wow. It's spotlight Tức là kiểu mọi người, I mean like the camera mostly focus on Kyoka, Ibuki and Minami, and like we barely see Uwa, Hana, and Juna and Ru, right? Like it's kind of sad. Like Annette, come on. qua từ đầu chương trình đến bây That's giờ all the queens khá là shine. nhạt. Hình như có được ra medal, Có một trận, có một trận medal đúng không? kiểu cũng thương ấy, kiểu chẳng xuất hiện gì cả ấy, thương vãi. I don't know why they do that. Nhưng mà bài vừa rồi nó rất là rõ những cái điểm mà mình thích và mình không thích ấy. Mình thích nhất là cái, nhưng mà mình thấy nếu mà nói về xét về cái việc đấy là cái này nó là must have scenes ấy, tức là kiểu nó có cái yếu tố đấy là throwback lại các cái moment cũ, thì mình thấy họ làm rất là tốt. Like they do really well with like all the memorable like moments that they want to throw back. Nhưng mà về chất liệu hay là cái tuyến bài hay năng lượng của bài, flow của bài thì mình thấy không phải gu của mình cả. Yeah. Okay, so ranking một chút trước khi mình sẽ mission tiếp theo. Top 3 of must have seen missions is Có ăn chịu đâu. top 3 à? Xem nào. Khó nhỉ? Tôi từ chối vote. Tôi thấy team nào cũng đã làm rất hay. Thế thì mình lấy top 1 thì thôi. Mình chọn top 1 thôi. Top 1 Mình thì không chọn top 3 nữa. okay, chỉ chọn vote thôi nhé. Top 1 à? Okay, the next one. Xem nào. Mẹ không. Top 1 đâu? Nào chết ở đây. It's too hard. Anh chọn được chưa? Nói bây giờ nhỉ? Anh chọn được chưa? Rồi. Nào. Ok, em chọn được rồi. 3, 2, 1. Osaka, Ojogan. No one choose AAG squad. Vì thực ra nhá, xem cái Đây là điều mình- này thì cái tiêu chí của nó đang là kiểu sẽ có những cái phần throwback. Thì em thấy AG Squad không có nhiều cái khoảnh khắc như thế, mà Osaka, Ojogan thì lại kiểu siêu nhiều. Anh thì thấy thật ra là AAG squad không phải có phải khác không? Em không bảo Cảm giác là nó bị nó hơi nó kiểu cảm giác bị chưa rõ, vụn đấy. nó chưa rõ ràng lắm. Nó hơi bị vụn và nó không xem nó không vào một cách tự nhiên như Em vẫn nhìn ra. Osaka Ojoken. Còn lý do mình chọn motive là tức là trong 3 bài thì là cả 3 bài mình đều làm tốt. Thật ra để mà chọn về kiểu mặt nổi bật hơn ấy, mình nghĩ là 2 bài kia nổi bật hơn. Nhưng mà trong 3 bài thì motive là bài làm anh cảm thấy không bị cấn cái gì nhất. Ví dụ 2 bài kia kiểu đều epic hơn, nhưng mà lại bên AG Squad làm cho anh cấn về cái việc là nó cứ bị gãy vụn vụn đấy. Còn bên Osaka Ojoken thì lại kiểu anh không thích về chất liệu, và lần này mọi người chọn để nhảy, nên là cuối cùng I chose motive because like it's a good performance. It shows who they are, and it can show their proof, and like they also have some beautiful moment to throw back. You know, they always know how to show who they are perfectly. Yeah, that is a really good choice. So that is the must have seen missions. Now we will move to another one. What is that? Like crew identity or something? I don't know. Okay, let's find out. Baby, come. I'll be there for you.